Xin chào, tôi tên là Nguyễn Giang Thu, tôi là Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học Công nghệ và Môi trường Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đồng thời cũng là Giám đốc của hợp phần sinh kế bền vững bên trong và xung quanh khu bảo tồn biển, là một dự án được tài trợ bởi tổ chức Danida. Và cái nhiệm vụ chính của tôi đó là phụ trách về cái việc đa dạng sinh học biển, an toàn sinh học và bảo vệ môi trường ở trong lĩnh vực thủy sản và nông nghiệp. Và đây là một cái dịp cơ hội rất là tốt, và tôi đánh giá cao cái cơ hội chúng tôi có thể đến với cái hội thảo này để chia sẻ những kinh nghiệm của chúng tôi trong cái thời gian ngắn ngủi trong quá trình thành lập và quản lý các khu bảo tồn biển ở Việt Nam, mà cái kinh nghiệm của chúng tôi còn rất ít ỏi và non trẻ so với các nước trong khu vực cũng như trên thế giới. Và ở cái diễn đàn này, chúng tôi muốn chia sẻ một số bài học kinh nghiệm mà chúng tôi đã có trong thời gian vừa qua. Đó là thứ nhất là chúng ta cần phải hoàn thiện cái hệ thống pháp lý và tổ chức cho việc quản lý các khu bảo tồn biển ở Việt Nam. Thứ hai đó là chúng ta cần phải phát triển năng lực, xây dựng năng lực cho cái việc quản lý hiệu quả các khu bảo tồn biển, cũng như là quan tâm đến các nhu cầu của người dân trong cái quá trình thành lập và quản lý khu bảo tồn biển, bởi vì họ là những cái người mà bị ảnh hưởng và bị chịu sự điều chỉnh của các cái quy chế quản lý khu bảo tồn biển cũng như cái quy chế về quản lý thủy sản. Và bài học kinh nghiệm thứ tư chúng tôi muốn chia sẻ đó là cái việc mà chúng ta cần quan tâm xây dựng một cái cơ chế về tài chính bền vững cho các khu bảo tồn biển để đảm bảo các khu bảo tồn biển sẽ được quản lý một cách hiệu quả và lâu dài, phục vụ cho những mục tiêu phát triển kinh tế cũng như là bảo tồn. Và cái bài học cuối cùng mà chúng tôi cũng muốn chia sẻ đó là cái sự phối hợp và có hợp tác giữa nhiều ngành, nhiều cấp cũng như nhiều tổ chức trong cái việc quản lý một cái lĩnh vực còn rất mới mẻ nhưng mà cần rất nhiều năng lực cũng như cần rất nhiều nguồn lực, đó là lĩnh vực quản lý bảo tồn biển.